manger, par exemple. Et on va voir l'importance de ce fait. Les principaux motifs d'exploration de l'estomac, ce sont essentiellement les douleurs gastriques et les hémorragies. Các triệu chứng lâm sàng của tổn thương dạ dày, hai triệu chứng chính tức là đau vùng thường vị và xuất huyết chảy máu. Et le premier examen qui sera réalisé, c'est une fibroscopie. Chẩn đoán ban đầu về dạ dày đầu chính là nội soi. On ne réalise pas d'examen d'imagerie en première intention. Đối với chẩn đoán ảnh thì không cần lên hàng đầu. Quand on va être amené à faire de l'imagerie, notamment un scanner, về chẩn đoán ảnh thì chúng ta ưu tiên lựa chọn chụp căn lớp vi tính. on veut vraiment pouvoir analyser la paroi correctement. Il faut faire un examen avec un estomac qui soit plein, soit avec de l'air, soit avec de l'eau, pour dévisser et amincir la paroi, et ne pas se retrouver avec une paroi épaissie simplement parce qu'il est vide. Về chẩn đoán dạ dày chụp căn lớp vi tính thường có chuẩn bị chúng ta làm căng dạ dày tối thiểu tối đa bằng có thể chất tương phản bằng nước hay là khí. Mục đích là căng cái thành dạ dày, chúng ta sẽ đánh giá được cái dày thành dạ dày. Nếu mà trong trường hợp mà dạ dày xẹp thì cái dày thành dạ dày khó đánh giá. Voilà un exemple du même patient, estomac vide. Et vous voyez que la paroi, on ne peut rien dire. Alors qu'avec un estomac plein, vous voyez qu'il existe un épaississement qui correspondait à un cancer de l'estomac. Hai ngành là chúng ta nhìn thấy một cái bệnh nhân không chuẩn bị là dạ dày xẹp hoặc là bệnh nhân có chuẩn bị dạ dày nước, thì cái ngành thứ nhất chúng ta không đánh giá được cái tổn thương dạ dày thành khu trú một cách chính xác rõ ràng. Cái ngành thứ hai dày nước chúng ta nhìn thấy cái thành dạ dày dày từ cái ung thư dạ dày. Il va falloir également regarder dans plusieurs plans le fait de la morphologie de l'estomac. Vous voyez qu'en regardant en coronal, on voit très bien l'épaississement. Đối với chụp các lớp vi tính chúng ta cần phải phân tích nhiều hình ảnh, nhiều lát cắt và nhiều hình ảnh cái dựng khác nhau để chúng ta xem tình hình tổng thể các thành của dạ dày cách chi tiết để chúng ta đánh giá được cái tổn thương nghi ngờ nặng hơn. On va donc commencer par le cancer de l'estomac. Chúng ta nói về ung thư biểu mô dạ dày. Celui-ci est assez rare en Europe, plus fréquent en Asie et notamment au Japon. Đối với ung thư dạ dày thì hiếm gặp ở châu Âu nhưng mà thường gặp ở châu Á và đặc biệt là ở Nhật Bản. Il existe un certain nombre de facteurs de risque, que ce soit des aliments, mais également notamment l'infection à Helicobacter. Các yếu tố nguy cơ của ung thư dạ dày bao gồm những như là thuốc lá hoặc là đặc biệt là nhiễm vi khuẩn HT. Comme je vous le disais, le premier examen, c'est l'endoscopie. Il va rechercher une formation tumorale et surtout qui va réaliser des biopsies qui doivent être multiples pour augmenter les performances diagnostiques. Chẩn đoán xác định để dựa vào nội soi chúng ta không những xác định được cái hình ảnh tổn thương dày xùi loét trên bề mặt mà giúp chúng ta sinh thiết để khẳng định chẩn đoán. En effet, si vous faites une seule biopsie, le résultat est positif dans 70% des cas. Lorsque l'on fait 7 biopsies, on arrive quasiment à 100%. Và phải sinh thiết nhiều điểm. Ví dụ như sinh thiết một điểm, một vị trí thôi thì cái độ nhạy của nó chỉ 70%, nhưng mà 7 điểm thì đến 98%. Cái sinh thiết càng nhiều thì giá trị chẩn đoán càng cao. L'évolution du cancer de l'estomac est lente. Il existe à peu près 10 ans entre la présence de facteurs de risque et une lésion superficielle. Đối với cái tiến triển của ung thư dạ dày rất là chậm. Ở người có cái mắc yếu tố nhiễm cái yếu tố nguy cơ gây ung thư dạ dày thì phải đến 10 năm sau thì nó mới có thể
tổn thương ở bề mặt niêm mạc của dạ dày. Et pendant cette période, le patient ne présente pas de symptômes. Ở cái giai đoạn sớm này, loạn xạ đến cái tổn thương bề mặt niêm mạc thì thông thường là không có triệu chứng lâm sàng. Puis après encore à peu près 10 ans avant d'atteindre le cancer invasif symptomatique. Từ cái tổn thương ung thư dạ dày sớm đến ung thư dạ dày xâm lấn 10 năm sau. Comment va se présenter le cancer? La plupart du temps, il va s'agir d'une masse. Về hình ảnh đại thể, chúng ta có thể nhìn thấy những cái thể như sau. Thứ nhất là thể khối, thể nốt, Ou d'un ulcère. thể loét. Il existe une forme particulière appelée l'inite plastique qui correspond à une infiltration et un épaississement de la paroi. Thể nữa là thể sơ teo, thể lytic, là thể thâm nhiễm toàn bộ dạ dày. Et cette forme est de diagnostic difficile, notamment pour la fibroscopie, car les lésions sont profondes. Cái thể này nó chỉ lan dọc theo cái bề mặt của cái niêm mạc rất là rộng, nhưng mà nó không có thể khối thể loét. Chính vì thế mà bề mặt niêm mạc rất khó phát hiện tổn thương ung thư ngay cả trên nội soi. Comment va être pris en charge ce cancer? Le traitement, normalement, c'est la chirurgie. Về điều trị, chủ yếu là điều trị ngoại khoa. Et notamment dans les formes de faible grade, T1, T2 ou T3 sans ganglion. Điều trị phẫu thuật là tốt ở những cái T giai đoạn sớm từ 1 đến 3 và chưa có hạch gì cả. Sinon, cela va reposer sur la chimiothérapie, puis éventuellement la chirurgie. Nếu mà từ T3 trở lên thì phải điều trị phối hợp với bổ sung như là hóa chất trước khi phẫu thuật. Comment va-t-on participer au bilan d'extension du cancer? Lorsqu'il s'agit d'une petite lésion et que l'on veut analyser simplement l'infiltration de la paroi, l'écho-endoscopie peut être réalisée. Trong trường hợp mà phát hiện những tổn thương sớm ban đầu thì chúng ta có thể dùng nội soi, siêu nội soi để đánh giá cái mức độ xâm lấn theo T từ T1, T2, T3. Dès que l'on va avoir une lésion plus importante, l'écho-endoscopie n'est plus utile. C'est par contre le scanner qui va être réalisé. Trong trường hợp xâm lấn xa hơn thì cái siêu nội soi thì không có ích bằng chụp cắt lớp vi tính, chúng ta phải chụp cắt lớp vi tính. Celui-ci va apprécier surtout l'extension en dehors de l'estomac. Thông thường cắt lớp vi tính chúng ta sẽ làm vi răng trong những trường hợp xâm lấn đến ngoài thành của Et comme pour tous les cancers du tube digestif, dès que la lésion va dépasser la séreuse, on passe du stade T2 au stade T3. Cũng như tất cả các đoạn của ống tiêu hóa, nếu mà chúng ta phải thấy ung thư mà xâm lấn qua cái lớp thanh mạc ấy, thì chúng ta phải khẳng định được nó là T2, T3, như là xâm lấn dính tới nước niêm mạc hay ra ngoài lớp niêm mạc hay chưa, lớp thanh mạc. Et c'est donc vraiment la séreuse qu'il va falloir regarder, la limite de l'estomac, pour voir s'il existe une invasion à côté. Nếu phá hủy lớp thanh mạc thì chúng ta thường nói đến giai đoạn xâm lấn là các tạng xung quanh. Quel est l'aspect du cancer gastrique en scanner? Il s'agit d'un épaississement de la paroi, plus ou moins étendue. Các dấu hiệu của chụp cắt lớp vi tính đầu tiên đấy là dày thành. Qui va donner un aspect rigide. Dày thành khu trú có hình cứng, cố định. Et quand on regarde le rehaussement de la paroi, il est progressif, de type fibreux, sur les différents temps de l'examen. Đặc điểm nó ngấm thuốc dạng như là tổn thương sơ. Vous avez un autre exemple ici, où vous voyez l'épaississement pariétal, plus important. Trường hợp khác chúng ta nhìn thấy dày thành rất là rộng. Dans le cas de la linite gastrique, vous
Vous voyez que l'épaississement peut intéresser quasiment tout le corps gastrique avec un aspect rigide et une sténose progressive de la lumière. Trong trường hợp mà ung thư thể Lilith, nghĩa là thể xơ teo, thì chúng ta thấy dày thành dạ dày lan tỏa, gây hẹp lòng của dạ dày. Et c'est pour ça qu'il est important d'essayer de distendre l'estomac avec du liquide ou de l'air pour voir cet aspect de rétraction. Nói lên cái vai trò quan trọng của chúng ta phải làm đầy cái dạ dày bằng nước hoặc là khí để chúng ta khẳng định cái đầy phần. Quand vous regardez ici, vous voyez que la muqueuse que l'on aperçoit est normale et que l'infiltration se situe vraiment en profondeur de la paroi. Trường hợp chúng ta nhìn thấy cái bề mặt niêm mạc với cả tổn thương thâm nhiễm qua cái lớp cơ dưới bề mặt niêm mạc. Et c'est pour ça que lorsque les prélèvements sont faits en endoscopie, parfois ils sont négatifs, malgré la tumeur. Chính vì thế mà trong một số trường hợp mà chúng ta nội soi mà sinh thiết, chúng ta chỉ sinh thiết ở bề mặt niêm mạc thôi, có thể bình thường nhưng mà ở phía sâu đã bị thâm nhiễm, chúng ta có thể sinh thiết chuẩn đoán âm tính. À ce moment-là, il faut préciser à l'endoscopiste de faire des biopsies profondes pour essayer d'avoir la lésion. Trong trường hợp này nghi ngờ thì chúng ta cần phải sinh thiết sâu, xuyên thành. Principalement, on va essayer sur l'imagerie de séparer les lésions T2 limitées à la paroi et les lésions T3 qui dépassent la paroi. Vấn đề khó khăn nhất đấy là chúng ta xác định được những tổn thương ở mức độ T2 hay T3. Ici en T2, vous voyez que la séreuse est parfaitement régulière et la graisse au contact aussi. Hình ảnh T2 là chứng minh là khối u là tiếp xúc với cái lớp thanh mạc nhưng mà không có biến đổi gì ở cái trục mỡ ở phía bên ngoài lớp thanh mạc. Par contre, au stade T3 comme ici, vous voyez que la lésion infiltre la graisse, la limite normale étant ici. Ngược lại, ở hình ảnh này cái lớp thanh mạc nó bị phá vỡ và bị xâm lấn vào cái lớp mỡ kế cận. Chúng ta nhìn thấy là không rõ lớp thanh mạc và có sự xâm nhiễm và tổ chức mỡ phúc mạc kế cận. Voilà un autre exemple ici où vous voyez cette infiltration de la graisse au contact. Hình ảnh chứng minh rõ là một cái xâm nhiễm và tổ chức mỡ kế cận. Au stade T4, il existe un envahissement des organes de voisinage. Còn T4 là xâm lấn vào các tạng kế cận. Voilà un exemple ici où vous voyez l'infiltration qui vient ici jusqu'au contact de la surrénale à droite. Chúng ta thấy thâm nhiễm vào cái vùng bao gan và thậm chí là tới tuyến thận. Ensuite, comme toute tumeur, on va apprécier les ganglions. On reste toujours sur ces critères de taille, de ganglions de plus de 8-10 mm, d'un aspect hétérogène ou nécrotique, ou prenant le contraste. Các tiêu chuẩn về hạch bệnh lý bao gồm tiêu chuẩn như sau. Thứ nhất, về kích thước trên 8 mm, không đồng nhất do hoại tử, có ngấm thuốc không đồng nhất, để có vùng không ngấm thuốc do hoại tử, và bình thường nó là hình bầu dục thì nó hình cầu hóa, đó là yếu tố của bệnh lý. Comme pour le cancer du pancréas, un certain nombre de ganglions sont au contact de l'estomac. Ce sont tous les groupes de 1 à 11 qui seront enlevés si on enlève l'estomac. Trong cái phân loại của nhóm hạch chúng ta có 11 nhóm hạch quanh dạ dày. Par contre, les groupes plus loin, de 12 à 16, sont en dehors et sont considérés comme des métastases. Nhóm quanh dạ dày là từ 1 đến 12, còn nhóm từ 13 đến 15 là nhóm ngoài dạ dày. Và coi nếu mà có hạch ở phía ngoài ở cái nhóm này coi là căn. Vous voyez ces ganglions pathologiques, trop gros. Đây hình ảnh của cái hạch ung thư kích thước lớn. Ou ces ganglions à distance.
cette infiltration qui remonte ici, ou ces ganglions également en arrière du pancréas. Et il s'agit d'un stade, à ce moment-là, métastatique. Cái nhóm hạch khác ở từ 12, 13, 14, 15 đấy, nhóm hạch ví dụ như là cạnh động mạch chủ này, dọc theo cái lan xuống dưới hoành này, hoặc là sau tụy này. Đấy là những nhóm hạch ở ngoài cái nhóm hạch quanh thận, quanh dạ dày, gọi là nhóm hạch di căn. De même, du fait de sa proximité avec le foie, la région cœliaque, l'infiltration dans les stades T3 ou T4 peut rapidement atteindre les organes de voisinage. Hình ảnh của cái thâm nhiễm các tạng lân cận là T3 và T4 quanh gan, cạnh gan và trước cột sống, trước động mạch chủ. Vous voyez ici la lésion au niveau de l'estomac et l'infiltration jusqu'au niveau du foie, le long de la capsule du foie. Hình ảnh của cái ung thư dạ dày xâm lấn ra bên ngoài và tiếp xúc với cả bao gan. Vers la région cœliaque et les piliers du diaphragme. Bao quanh chân trụ cơ hoành. Pensez toujours également aux métastases ovariennes. Chỉ là di căn buồng trứng. Il faut savoir que avec le scanner, on sous-estime l'extension par rapport aux données chirurgicales. Nói chung về chụp các lớp vi tính thì thường đánh giá cái mức độ xâm lấn của tổn thương u là dưới mức so với phẫu thuật. On peut retrouver également des adénocarcinomes au niveau du duodénum. Nói về ung thư ở đoạn tá tràng. Et l'aspect sera assez comparable sous la forme d'un épaississement de la paroi, se rehaussant de type fibreux et en général responsable d'une sténose duodénale. Cũng hình ảnh tương tự là dày thành khu trú và ngấm thuốc theo dạng sơ, như là ngấm thuốc dần dần để không mạnh và gây hẹp lòng tá tràng. Et de même, pour bien étudier le duodénum, il faut essayer d'avoir du liquide dedans. Để nhìn thấy cái tổn thương u của thành tá tràng thì thường thấy rõ nếu mà chúng ta làm lòng tiểu tràng đầy nước. Vous voyez cette occlusion gastrique liée à cette lésion sténosante ici. Một trường hợp mà dạ dày ứ nước và tá tràng ứ nước do cái hẹp tắc của đoạn tá tràng hạ lưu. Et on va également rechercher les ganglions, comme pour le cancer gastrique. Cũng như là dạ dày chúng ta sẽ tìm cái ngoài dày thành là tìm cái hạch di căn hoặc là gục. Au niveau du duodénum, il existe une lésion un peu particulière au niveau de l'ampoule du sphincter biliaire. C'est l'ampulo. Về bóng van te thì nó lại hơi khác biệt một chút. Đấy là cái khối u ở bóng van te nằm trong thành tá tràng. Le symptôme le plus fréquent, c'est la jaunisse. Triệu chứng lâm sàng thường hay biểu hiện đó là vàng da. En effet, il va être responsable d'une dilatation des voies biliaires au-dessus, avec un obstacle situé véritablement de façon distale au niveau de l'ampoule. Nó liên quan đến cái tắc đường mật. Chúng ta nhìn thấy trên ổ từ đường mật dây giãn lớn của cái hệ thống đường mật trong ngoài gan do cái tắc ở phía hạ lưu chỗ đổ vào. Le plus typique, c'est lorsque vous avez une dilatation biliaire et une dilatation du versung liée à la lésion. Tổn thương gợi ý nhiều nếu là u ở vùng bóng van te thì thấy giãn cả đường mật đấy cả đường ống tụy. L'imagerie va préciser la localisation de la lésion. Hình ảnh này cho chúng ta thấy vị trí tổn thương, qui est parfois de petite taille. đặc điểm tổn thương là kích thước cực nhỏ. Le scanner va surtout s'intéresser à rechercher une éventuelle extension de voisinage.
Và vai trò của các lớp vi tính cũng phải để đánh giá được cái mức độ phát triển của khối u ra các tổ chức xung quanh. Le bilan le plus précis, c'est à l'écho-endoscopie. Về vai trò của nội soi cũng có phần quan trọng trong chẩn đoán. Pourquoi? Eh bien parce que le traitement peut être soit une chirurgie en enlevant la tête du pancréas et le duodénum, si la lésion est importante et notamment envahit le pancréas au contact. Bởi vì sao thì chúng ta phải đánh giá được cái răng đấy, cái tổn thương u vòng van tè này là có xâm lấn vào tụy hay không, để liên quan đến mổ phẫu thuật cắt cả cuống báo tích. Mais lorsque la lésion est de petite taille, limitée simplement à l'ampoule, il peut être réalisé une ampulectomie par voie endoscopique en enlevant simplement cette région-là. Il faut cependant s'assurer que l'extension en profondeur n'est pas trop importante pour que tout soit enlevé. Trường hợp thứ nhất này, nếu mà nội soi mà chúng ta nhìn thấy là cái u vòng van tè nằm trong cái lòng của van tè rồi thì có thể mổ cắt bỏ đơn thuần thì là cái vòng van tè này. Còn nếu mà nó xâm lấn cái sâu rồi thì chúng ta phải cắt cả cuống ra thực. Voilà un exemple, vous voyez cette lésion végétante située au niveau de l'ampoule. Cái này là ví dụ một cái u vòng van tè có một tổn thương rộng lan vào trong lòng của cái tá tràng. Dans les cas du cancer de l'estomac, du cancer duodénal ou de l'ampulome, l'aspect est similaire de rehaussement progressif de type fibreux des lésions. U vòng van tè cũng như là cái ung thư của thành ruột hay là dạ dày, nó ngấm thuốc dạng tổ chức xơ, giống như dạng xơ. Nous allons voir un autre type de tumeurs qui sont les lymphomes gastriques et duodénaux. Tổn thương ác tính thứ hai đấy là cái lymphome của dạ dày và tá tràng. Ils sont plus rares que l'adénocarcinome. Il peut s'agir soit d'une atteinte primitive de l'estomac, soit d'une atteinte dans le cadre d'un lymphome plus diffus. Tổn thương lymphome dạ dày tá tràng hiếm gặp và có hai thể. Thể thứ nhất là thể lymphome tại dạ dày hoặc là thể lymphome toàn thân. Normalement, il n'y a pas de lymphocytes dans la paroi gastrique. Bình thường thì trong thành dạ dày không có tế bào lymphocyte. Et donc, c'est souvent en rapport avec une infection chronique, une inflammation chronique, et notamment l'infection à Helicobacter pylori. Nếu mà có thâm nhiễm lymphocyte trong thành dạ dày thường là cái dạ dày viêm mãn, đặc biệt là dạ dày có viêm mãn do vi khuẩn HP. Qui va entraîner une prolifération chronique des lymphocytes. Và kéo theo những cái thâm nhiễm của lymphoid vào trong thành dạ dày, trong trường hợp mà viêm dạ dày mãn tính. Il s'agit de lymphocytes ou de lymphomes développés au niveau de lymphome de Malte, du tissu de Malte, lié aux muqueuses. Cái tổn thương lymphome ở thành dạ dày khu phát triển từ trong thành dạ dày người ta gọi là thể man thực nghĩa viết tắt của cái mucosa association qui est de type B. Thông thường thì nó là u lymphome thể ngoại thành, lymphome tế bào B. Quel est l'aspect de ces lymphomes? Eh bien, on peut retrouver des lésions d'épaississement de la paroi, soit de façon plus ou moins importante, de façon focale ou plus longue, ou de nodules. Tổn thương đặc trưng của tổn thương trên trục các lớp vi tính là dày thành, có thể khu trú hoặc lan tỏa, khu trú thể nốt. Qu'est-ce qui va permettre de faire la différence, ou en tout cas de penser à ce diagnostic par rapport au cancer de l'estomac? Các yếu tố nào để giúp chúng ta chẩn đoán lymphome với ung thư biểu mô? C'est d'abord son caractère hypovasculaire. Dấu hiệu thứ nhất là nghèo mạch. En effet, quelles que soient les parois digestives, il s'agit de lymphocytes
qui viennent dans la paroi sans réaction inflammatoire ni fibreuse. Et donc, on a un rehaussement plutôt hypovasculaire par rapport à la paroi normale. Vì nó không có tổ chức xơ của u nấm thuốc và tổ chức lan khối thì nó không có mạch máu để nấm thuốc, vì vậy thì nó sẽ là nghèo mạch hơn so với tổ chức u. Un autre signe qui peut nous aider, nous faire évoquer aussi, c'est la conservation de la souplesse de la paroi. Nó bảo tồn được cái tính mềm mại của thành dạ dày. Et notamment l'absence d'occlusion ou de sténose, malgré parfois des lésions de grande taille. Vậy nó không có gây ra hẹp lòng dạ dày hoặc hẹp lòng ống tiêu hóa, mặc dù là khối u lymphome thành rất là lớn. Regardez par exemple ici, vous voyez que vous avez un épaississement très important de la paroi gastrique, mais votre lumière reste aussi large. Ngày ví dụ chúng ta nhìn thấy thành dạ dày cả mặt trước mặt sau của cái thành dạ dày vùng hang vị đấy, nhưng mà cái lòng rất hẹp. Dans le cadre d'un cancer de l'estomac de cette forme-là, vous auriez à ce moment-là une lumière qui serait rétractée. Trong trường hợp mà ung thư vùng hang vị như thế này thì là lòng rất là hẹp, nên hẹp lòng của nó. De même, vous pouvez également aller chercher des ganglions largement à distance, qui peut correspondre à un lymphome plus général. Và lymphome thường có kèm theo những cái hạch to nằm xung quanh nó. Regardez par exemple ici également l'importance de l'épaississement de la paroi, alors que vous voyez parfaitement encore une lumière à l'intérieur. Chúng ta nhìn thấy cái ảnh mà ví dụ thứ hai, cái thành dạ dày rất là dày, nhưng mà cái lòng nó không gây hẹp, lòng nó vẫn rộng lên. Et vous voyez cet aspect plutôt hypovasculaire par rapport à la paroi normale. Và cái ngấm thuốc của nó kém hơn rất nhiều so với lòng mạch bình thường, cái thành dạ dày bình thường. Et ça doit vous faire évoquer potentiellement le diagnostic, parce que l'important, c'est que le lymphome, le traitement, c'est de la chimiothérapie, alors que le cancer de l'estomac, c'est de la chirurgie. Chẩn đoán phân biệt giữa lymphome và ung thư rất là quan trọng, vì cái việc điều trị nó sẽ khác nhau. Một cái u lymphome chỉ điều trị hóa chất thôi, còn nếu mà ung thư thì buộc phải phẫu thuật, rồi hóa trị với phẫu thuật. Et il faut également le dire à l'endoscopiste pour qu'il aille faire des biopsies en profondeur pour essayer d'avoir des lymphocytes. Trong trường hợp mà cần chẩn đoán xác định, chúng ta có thể nội soi và sinh thiết sâu xuyên thành để chúng ta xác định được cái tổn thương u lymphome. Vous pouvez également avoir des lésions de l'estomac qui correspondent à des métastases d'un autre cancer. Trường hợp ác tính tiếp theo đó là di căn vào dạ dày, di căn thành dạ dày. Il faut y penser, notamment dans le cadre des mélanomes, du poumon ou du sein. Thông thường chúng ta sẽ nghĩ đến di căn dạ dày trong những ung thư đã biết như sau, như là u hắc tố da, chủ yếu là u hắc tố da. Ở châu Âu thì nhiều, ở Việt Nam thì rất là hiếm. Ngoài ra chúng ta có thể di căn vào dạ dày như là ung thư phổi, ung thư vú. Ils n'ont pas d'aspect caractéristique en imagerie, mais par contre, en général, ils s'intègrent avec d'autres lésions dans d'autres organes. Thông thường thì không những tổn thương ở dạ dày mà có thể gặp những tổn thương di căn ở các tạng khác, nếu mà yếu tố gợi ý là tổn thương di căn nhiều tạng. Pensez également devant une lésion gastrique à la possible extension en fait d'un cancer de voisinage vers l'estomac. Ngoài ra chúng ta có thể phân tích những tổn thương của thành dạ dày do từ các tạng khác di căn đến trên cận. Et notamment à partir du pancréas, comme ici, vous voyez l'invasion de l'estomac à partir d'un cancer du corps du pancréas. Ví dụ như là cái ung thư vùng đuôi bị xâm lấn vào thành dạ dày. Donc ce sont trois types de lésions malignes de l'estomac que je viens de vous montrer. Ba dạng của cái tổn thương ung thư
của dạ dày và ông vừa giới thiệu. Thứ nhất là u biểu mô, thứ hai là u lanh phôm, thứ ba là di căn. Maintenant, on va parler de tumeurs qui sont entre le bénin et le malin en fonction de leur grade. Đôi khi chúng ta có thể chẩn đoán ra những tổn thương ranh giới giữa u, đó là tổn thương lành tính hay ác tính. Les tumeurs mésenchymateuses, et notamment ce que l'on appelle les tumeurs stromales ou gistes. Đầu tiên đấy là u gist, u mô đệm, u tổ chức trung mô. L'estomac est la première localisation des gistes. Dạ dày là một cái dạng hay gặp nhất trong bệnh gist. Il s'agit de tumeurs qui sont développées à partir des cellules pacemaker de la paroi gastrique dans la musculeuse. Đó là u cái tế bào nằm trong tổ chức liên kết của thành cơ dạ dày. Donc ce sont des tumeurs de siège sous-muqueux. Vậy thì tổn thương nó nằm ở dưới niêm mạc dạ dày chứ không nằm ở dưới niêm mạc, nằm trong lớp cơ. L'endoscopiste va voir une tumeur, mais avec une muqueuse dessus qui est normale. Nội soi chúng ta chỉ thấy dấu hiệu khối nó đẩy lên bề mặt niêm mạc hoàn toàn bình thường. Vous voyez en écho-endoscopie, on voit parfaitement ici la paroi muqueuse, ici, et cette lésion qui est développée en dessous. Chúng ta nhìn thấy cái lớp mà tổ chức niêm mạc và dưới niêm mạc, ở dưới khối u là liên tục với thành bình thường. Đấy là khối u ra đây, tổ chức niêm mạc và dưới niêm mạc vào trong lòng. Et cette localisation sous-muqueuse est assez typique des gistes. Trên siêu âm nội soi mà nhìn thấy hình ảnh đặc trưng như thế này, là dưới niêm mạc là dấu hiệu điển hình của một tổn thương nghị gist. En imagerie, un critère assez typique et caractéristique des gistes, c'est le développement vers l'extérieur de l'organe, en dehors de la paroi. Đối với tổn thương gist, nó đặc trưng là u lồi ra ngoài thành, lồi ở trong lòng, là yếu tố gợi ý đến gist. Vous voyez par exemple ici, l'estomac est là, et la tumeur développée à partir de la paroi gastrique se développe vers l'extérieur. Một khối u gist lớn phát triển ra phía ngoài thành. Deux questions se posent. Peut-on opérer le patient? Có hai câu hỏi đặt ra trong trường hợp này. Có phẫu thuật cắt bỏ không? Et donc, parfois, lorsque la tumeur est très grosse, quel est l'organe d'origine, l'estomac ou un autre endroit du tube digestif? Vậy thì câu hỏi phải trả lời được cắt bỏ hay không phụ thuộc vào cái vị trí của nó, là tổn thương của nó là có xâm lấn vào thành cái cạnh hoặc là có tổn thương gist nào kèm theo hay không. Apprécier l'invasion locorégionale et les métastases. Ngoài ra chúng ta còn xem câu hỏi thứ hai nữa là cái gist này là có di căn hay không. Quel est l'aspect en scanner? Lorsqu'il s'agit de petites lésions, elles peuvent être hypervasculaires. Dấu hiệu đặc trưng hình ảnh điển hình trên chụp các lớp vi tính, chúng ta thấy là một cái tổn thương là khối nốt có ngấm thuốc. Est-ce que il s'agit bien d'une lésion sous-muqueuse? Vous voyez ici, on voit la muqueuse un peu ulcérée, mais la lésion qui est dessous. Đây tổn thương hình ảnh dưới bề mặt niêm mạc. Le développement vers l'extérieur de l'organe lorsque la lésion est plus grosse. Phát triển chủ yếu là ra ngoài thành, mà càng lớn thì càng rộng. Un autre signe, la présence de calcification. Tiếp theo là có oxy hóa bên trong. Quels sont les signes qui orientent plutôt vers la bénignité ou la malignité de ces gistes?
các đơn hình ảnh nào, thuyết phần hình ảnh nào nói lên cái zit lành tính và zit ác tính. Les lésions de grande taille de plus de 5 cm sont plutôt malignes. Tiêu chuẩn nguy cơ ác tính là đầu tiên là kích thước trên 5 cm. De même, lorsque l'on met en évidence des lésions de nécrose au sein de la tumeur. Và bên trong có hoại tử. Vous voyez que sur cette lésion très grosse, il est parfois difficile de connaître à partir de quel endroit elle provient. Đây là một cái khối u rất lớn ở trong một bụng, không biết là thuộc tạng nào. Ces lésions donnent rarement des adénopathies tumorales. Elles peuvent par contre donner des métastases dans le foie ou le péritoine. Có thể là những xâm lấn như là hạch thì thường hiếm thấy, hay là di căn vào các tạng khác như gan, phúc mạc. Le but est d'opérer ces patients. Et lorsque la lésion est trop grosse comme ça, d'essayer de la faire diminuer avant d'opérer. Trong những trường hợp khối lớn, khối lớn này thì chúng ta sẽ phải làm giảm kích thước trước khi phẫu thuật bằng d'opérer. Oui. Comment Je vais vous le dire. Comment on va faire diminuer la taille de la lésion? Il existe un traitement très spécifique de ce type de tumeur. Ce sont les inhibiteurs de tyrosine kinase. Để làm giảm kích thước trước mổ thì có những phương pháp điều trị như sau. Thứ nhất là điều trị bằng thuốc ức chế tyrosine kinase qui agissent spécifiquement sur des récepteurs de ce type tumoral. Điều trị để đặc hiệu đích cho cái của khối u. Voilà 3 exemples de patients. Voilà après traitement. Premier patient, vous voyez que la lésion a beaucoup diminué et est là. Đấy, trên cùng một lớp cắt là theo dõi trước và sau điều trị, chúng ta thấy kích thước của khối u giảm rất là nhiều so với trước điều trị. Deuxième exemple, vous voyez cette grosse lésion. Voilà ici après traitement. On voit qu'elle est bien développée à partir de la paroi gastrique. Et donc on va pouvoir envisager une chirurgie plus limitée que dans ce cas-là. Ca thứ hai ngày xong ngắn thì chúng ta trước khi điều trị khối rất lớn này, và có hoại tử thành ngốc ấy, kích thước lớn trên 5 này, hoại tử giải rác trung tâm này, bệnh nhân được điều trị thuốc ức chế tyrosine kinase và sau điều trị chúng ta nhìn thấy nó khu trú lại và thấy rất rõ với cái thành ống tiêu hóa. Những trường hợp này chúng ta sẽ có giúp chúng ta điều trị phẫu thuật cắt vỏ. Parfois ça ne marche pas. Regardez ici. Et vous voyez que du fait d'un caractère peu différencié, la lésion a continué à grossir. Đôi khi thì chúng ta thấy điều trị nó không giảm kích thước như trong trường hợp này. Pourquoi elle a grossi? Parce qu'elle était pas différenciée et donc il n'y a plus de récepteurs et donc le traitement qui agit sur les récepteurs ne marche plus. Đôi khi thì những cái thuốc đặc hiệu này nó không áp dụng với cái điều trị với một số u cũng là zit. Un autre type de lésion, les tumeurs neuroendocrines. U thứ hai là u thần kinh nội tiết. Ces tumeurs neuroendocrines, elles sont assez rares globalement et on va les découvrir de plus en plus fréquemment de façon asymptomatique, notamment sur les examens d'imagerie réalisés et les scanners. U hiếm gặp, thuộc hệ thống tiêu hóa. Ce qui explique peut-être une augmentation du nombre de lésions découvertes. Ces lésions endocrines, les cellules endocrines, neuroendocrines, ont un certain nombre de caractéristiques qui va permettre potentiellement d'évoquer leur origine dans une tumeur. Hình ảnh đặc trưng của cái u thần kinh nội tiết đấy là những cái marker về
marker sinh học và những cái ung thư có tiết như các hormone chức năng. Il s'agit en général de lésions vascularisées, hypervascularisées. Et donc, sur l'imagerie, ça va nous intéresser pour évoquer ce type de lésion. Về mặt lâm sàng thì chúng ta dựa vào các xét nghiệm sinh học và chức năng. Về mặt hình ảnh thì chúng ta dựa vào cái mô bệnh, mô tế bào và đặc trưng mô đệm của nó là rất giàu mạch. Chính vì thế mà vai trò hình ảnh giúp chúng ta chẩn đoán phát hiện được những cái u thần kinh nội tiết giàu mạch. Il existe également un certain nombre de récepteurs sur les membranes de ces cellules, et notamment à la somatostatine. Et ça, on va l'utiliser principalement en médecine nucléaire. Với những cái u mà có tiếp nhận màng somatostatine thì rất đặc hiệu cho những cái trường hợp mà sát hình. Également, ces tumeurs vont sécréter des hormones, potentiellement, ce qui va aider au diagnostic. Về miễn dịch tế bào, chúng ta có thể dùng những cái yếu tố marker về những cái chuỗi hormone protein peptide. Comment sont classées ces lésions maintenant? Elles sont classées en 3 grades en fonction de leur différenciation et de leur prolifération. Theo tổ chức y tế thế giới, những cái phân loại của tổ chức y tế nó phụ thuộc vào cái mức độ biệt hóa của các ung thư. Donc, comment on va faire le diagnostic de ces lésions? Deux possibilités. Soit le patient vient parce qu'il a des symptômes liés à la sécrétion hormonale, notamment des hypoglycémies, par exemple pour un insulinome. Et donc, dans ce cas-là, l'examen qui est demandé doit essayer de chercher la lésion. Có hai trường hợp mà hai tình huống chúng ta có thể phát hiện những bệnh nhân u thần kinh nội tiết. Thứ nhất là có tỷ lệ có triệu chứng lâm sàng, bệnh nhân có điều trị có bệnh cảnh lâm sàng có triệu chứng đến và những cái thay đổi hormone, ví dụ như là suy hormone của tuyến thượng thận hoặc là những cái tổn thương không có chế tiết chức năng thì chúng ta phát hiện tình cờ. Et ça, c'est parfois difficile parce qu'il s'agit parfois de toutes petites lésions. Cái đặc điểm của u thần kinh nội tiết này là tổn thương kích thước rất nhỏ, rất khó tìm kiếm thăm khám. Mặc dù là nó chế tiết hormone nhưng mà để tìm kiếm những tổn thương nó đôi khi rất là khó khăn. Soit il s'agit de tumeurs non sécrétantes, et en général, vous allez avoir plutôt une lésion de grosse taille, et pour laquelle il faudra évoquer le diagnostic potentiellement. Những bệnh nhân mà có triệu chứng thì tổn thương u nó rất là nhỏ. Những bệnh nhân mà không có triệu chứng thì khi phát hiện tổn thương rất là lớn, thường lớn. Donc, comme je vous ai dit que ce sont des lésions plutôt hypervasculaires, lorsque vous allez faire votre examen et notamment votre scanner, il est intéressant de faire une acquisition au temps artérielle lorsque vous injectez le produit de contraste pour voir cette hypervascularisation. Et donc, un scanner va être réalisé sans injection, puis avec un temps artériel, et enfin un temps portal. Trong bệnh lý tổn thương u thần kinh nội tiết này, chúng ta dựa vào những dấu hiệu lâm sàng và nghĩ đến nó thì phải tìm kiếm những cái tổn thương u, nhìn thấy tổn thương u vậy thì nó thường nó nhỏ. Chính vì thế mà khi chúng ta lớp vi tính chúng ta phải có một cái protocol rất là tuân thủ rất chặt chẽ, như các lớp mỏng, phóng to để thu nhỏ để chúng ta tìm kiếm tổn thương đây hình ảnh của cái trước tiêm sau tiêm thì động mạch. Regardez ici, un patient qui venait pour hypoglycémie et donc la recherche d'un insulinome. Sans injection, on ne voit rien. Au temps artériel, vous voyez que l'on voit ici au niveau de la tête du pancréas un petit nodule hypervascularisé qui disparaît progressivement au temps portal. Đấy hình ảnh trước tiêm chúng ta không nhìn rõ được khối u. Sau tiêm chúng ta thì động mạch chúng ta thấy tổn thương khối nhỏ của khớp rất mạnh thì động mạch và còn đọng thuốc thì tĩnh mạch. Lorsque l'on fait éventuellement une IRM, un aspect aussi un peu classique, c'est l'hypersignal T2 de la lésion.
ainsi que son caractère hypervasculaire lorsque l'on injecte un produit de contraste. Thông thường cho chúng ta thấy cái tổn thương tăng tín hiệu mạnh trên T2 và tổn thương mạnh sau tiêm trên T1 sau mỡ. Au niveau de l'estomac, il s'agit en général de lésions de petite taille qui peuvent être soit solitaires, isolées, soit dans le contexte de neuroendocrinopathie. Hình ảnh chụp các lớp vi tính ở qua thành dạ dày, chúng ta nhìn thấy hai cái ổ tổn thương rất mạnh, hoặc là đơn độc chúng ta nhìn thấy nội soi của tổn thương loét trên bề mặt. On peut les retrouver aussi au niveau du duodénum. Voilà un exemple en échographie d'une petite lésion du duodénum. Trên xương chúng ta nhìn thấy một cái nốt ở trong thành đại tràng. Quelles sont les plus fréquentes? Ce sont ce que l'on appelle les gastrinomes duodénaux qui vont être responsables d'ulcères récidivants dans le cadre d'un syndrome de Zollinger-Ellison. Vậy thì cái u ở thành đại tràng này hay gặp nhất là gì? Chính là u carcinoma, rất hay gặp và liên quan đến cái loét dạ đa ổ trong bệnh cảnh của. Donc lorsque votre patient va venir avec des ulcères duodénaux ou de l'estomac qui résistent au traitement médical et qu'il existe une hypergastrinémie, il va falloir rechercher un éventuel gastrinome. Trong trường hợp trong bệnh cảnh bệnh nhân mà có loét dạ dày đa ổ mà kháng với tất cả các thuốc điều trị về dạ dày vẫn tồn tại đa dạng loét dạ dày không đáp ứng với điều trị thì cần phải tìm kiếm tổn thương u kích thích cái tăng tiết một cái dịch vị, đấy là tìm cái gastrinome. Et ce gastrinome, qui peut être de petite taille, en général va se localiser dans cette région-là, dans un triangle entre la vésicule, la tête du pancréas et le duodénum. Et c'est là, à ce niveau-là, qu'il va falloir chercher une petite lésion. Đây là cái tam giác cần phải thăm khám vị trí của gastrinome, có thể nằm bất cứ từ cái ống cổ túi mật đến cái vùng đầu tụy và đến cái vùng khung tá tràng. Voilà notre exemple de tout à l'heure. Au niveau du duodénum, en échographie, en scanner, vous voyez ce petit nodule hypervasculaire que vous retrouvez ici sur la pièce opératoire. Hình ảnh ông vừa giới thiệu có cái siêu âm, chúng ta lấy một khối trong thành tá tràng. Ở trên chụp các lớp vi tính ngâm thuốc rất mạnh, bệnh nhân được phẫu thuật mổ ra làm khối gastrinome của tá tràng trong bệnh cảnh Zollinger-Ellison. Un autre exemple ici, vous voyez ce petit nodule ici hypervasculaire, duodénal. Et à ce moment-là, il est aussi important de pouvoir avoir une anse qui soit suffisamment distendue, éventuellement par du liquide, pour pouvoir voir une petite lésion dans la paroi. Hình ảnh các lớp vi tính mà có thuốc có nước lấp đầy trong lòng tá tràng giúp chúng ta chẩn đoán cái khối u tách biệt thành và nhìn rõ là cái khối u có nấm thuốc mạnh sau tiêm. Maintenant, des lésions bénignes, une qui est facile à diagnostiquer, le lipoma, le lipome. Tổn thương lành tính tiếp theo dễ dàng chẩn đoán đó là u mỡ. Pour l'endoscopiste, il s'agit d'une lésion souvent un petit peu jaunâtre, sous muqueuse. Về hình ảnh nội soi chúng ta có thể nhìn thấy một cái khối lồi vào trong lòng về mặt niêm mạc rất là nhẵn trơn. Et sur le scanner, bien sûr, vous mettez en évidence la densité graisseuse de votre lésion. Các lớp vi tính giúp chúng ta chẩn đoán bởi tỷ trọng mỡ bên trong khối. Vous pouvez également avoir des petites lésions discrètement hypervasculaires lorsque vous avez du tissu ectopique sous la muqueuse, et notamment lorsque vous avez des petits îlots de pancréas en situation anormale. Tổn thương giả u
Tổn thương dạ u thường hay nói đến cả đến những cái tổ chức lạc chỗ, đó là tụy lạc chỗ. Voilà par exemple ici une petite lésion au niveau de la paroi, un petit peu ulcérée comme vous avez là, vous voyez qui se développe dans la profondeur de la paroi. Ou ici un autre exemple de cette lésion sous-muqueuse, ou comme ceci. Celui-là, il est gastrique. Trên cái thành dạ dày chúng ta có thể nhìn thấy trên các lớp vi tính nó ký bên trong mình thấy những dày thành cô chú. Cái nội soi chúng ta thấy cái khối nó lồi trên bề mặt của cái thành trong lòng dạ dày, và siêu nội soi chúng ta nhìn thấy một khối lồi trong thành tương tự này. Hình ảnh của cái sau tiêm mình thấy nó rút mạnh. Le diagnostic réel est en général fait par des ponctions sous écho-endoscopie ou sous endoscopie. Và những cái tổn thương này thông thường chúng ta xác định và sinh tiết qua nội soi. Nhìn hình ảnh này chị. Une image piège que vous pouvez avoir au niveau du duodénum, ce sont les diverticules. Các hình tổn thương dạng khác đó là túi thừa tá tràng. Et notamment autour de la région ampulaire, qui vont vous donner des images soit aériques, soit liquidiennes, comme ici, avec un collet, un orifice et le diverticule. Tổn thương túi thừa tá tràng thường hay gặp ở vùng móng mang đen, gần móng mang đen của cái hai tá tràng, hoặc là chứa đầy khí hoặc là chứa đầy dịch, mà nếu chứa đầy dịch cũng thể gặp được cái thông ở tá tràng. Et ces diverticules peuvent se compliquer d'inflammation ou de perforation. Et c'est une cause, lorsqu'ils se perforent, d'air dans le rétropéritoine et dans le péritoine. Vì túi thừa tá tràng cũng có thể gặp biến chứng như các túi thừa khác, như biến chứng viêm dày thành hoặc là biến chứng thủng, gây ra tràn khí trong ổ phúc mạc. Donc finalement, si je vous montre ça, vous pensez à quoi? Hình ảnh phía trên cho các bạn thấy tổn thương gì? Tổn thương gì? Ranh phôm đó. Nó vẫn rắc không hẹp lòng mà. Lymphome, très épaissi, mais une large lumière. Đây là hình ảnh ranh phôm, thành rất dày nhưng mà dòng nó không thâm hẹp. cứng, nhiều trường hợp nó chỉ có thể sùi, nó không thâm nhiễm cứng. Ici, Qua một carcinoma. lét chẳng hạn, làm gì nó hiệp lòng được. Ici, effectivement, plutôt vers l'extérieur. Ok. Tổn thương thứ hai là u dạ dày, đúng không? Thể unit. Tổn thương thứ ba là gì? Tổn thương thứ ba khối phát triển ra phía ngoài nhiều hơn. Thể unit thì cái dày thành kèm theo hẹp lan hẹp lòng dạ dày. Est-ce que vous avez des questions? Có ai có câu hỏi không?